2 năm trước, cảnh phim ma quái này được chia sẻ lên nền tảng YouTube bởi một người dùng có tên Beast Philistine. Anh ta cho biết vào một đêm, một trong những camera an ninh sân sau đã ghi lại được một cảnh tượng dị thường không thể giải thích như thế này. Một thứ gì đó không biết từ đâu bậy rất nhanh lao thẳng vào cánh cửa nhà kho, khiến nó mở toang ra như vậy. Người đàn ông nói rằng giữa hai cánh cửa nhà kho có một cái móc đã bị rỉ sét nhẹ, nên rất khó để hai cánh cửa kia mở tung ra như thế. Anh không rõ cái thứ quái dị dường như lao xuống từ bầu trời kia là gì, và vì sao nó lại chọn nhà kho của anh để lao xuống. Người chia sẻ cảnh phim cho biết thêm, trước khi sự kiện quái dị này xảy ra, bên trong nhà anh đã xuất hiện nhiều hiện tượng kỳ lạ khác, như là những tiếng động lạ phát ra trong nhà, những thiết bị điện tử như là lò vi sóng, bình nước nóng luôn tự hẹn giờ vận hành một cách khó hiểu. Kỳ lạ hơn, con chó của họ luôn nhìn chằm chằm vào một khoảng không, có khi nó nhìn đăm đăm vào các thành viên trong gia đình anh rất lạ. Và bây giờ, điều kỳ lạ không thể giải thích này lại xảy ra trong khu sân sau. Một thanh niên người Tây Ban Nha có tên là Ariel đã có chia sẻ một câu chuyện khó tin nhưng hoàn toàn có thật đã xảy ra trong ca trực của mình. Ariel cho biết hiện anh đang là một nhân viên bảo vệ cho một công trình đang trong quá trình thi công. Trong một đêm nọ, vì cũng đã muộn nên dự định ngả lưng nghịch điện thoại một chút, nhưng một sự kiện kỳ lạ đến lạnh người đã xảy ra khiến Ariel vô cùng hoang mang. Xem nha. Y aquí en la escuela cuando empiezan a ladrar los perros así a llorar. Ah, visto. Ahí empieza a joder, como a golpear. Todas las noches hace lo mismo. ¿Qué pasa? Tempranito empiezan a hinchar las pelotas. Ariel nói, những điều quái dị như thế hầu như xảy ra mỗi đêm, vô cùng ma quái. Những tiếng gõ cửa lẫn vào tiếng chó rền nghe rất xa xăm, giống như nó đang vang vọng từ một cái hố sâu thăm thẳm vậy. Ariel thắc mắc khu nhà vệ sinh này không rõ trong quá khứ đã xảy ra chuyện gì để bây giờ hầu như mỗi đêm những điều quái dị không thể giải thích xảy ra như vậy. Và cũng thật trùng hợp, khi cánh cửa kia từ từ mở ra, những tiếng chó vang vọng kia nó cũng im bặt. Đến tận bây giờ, cảnh phim ma quái của Ariel vẫn đang được lan truyền rộng rãi trên các trang mạng xã hội. Và nhiều người xem cũng thắc mắc tương tự như Ariel, không rõ cái nhà vệ sinh có liên quan gì đến những tiếng gõ lẫn trong những tiếng chó rền vang vọng này. Những công nhân đang làm việc cho công ty Sligolas đã gặp một sự việc khiến họ vô cùng ngạc nhiên và khó hiểu. Được biết đây là một công ty chuyên sửa chữa và tái tạo nhà ở,
Và gần đây họ đã nhận được một hợp đồng cải tạo lại một tòa nhà đã bị hư hỏng nặng nề vì một đám cháy kinh hoàng. Sẽ không có gì để nói nếu như họ không nghe thấy những điều này đang phát ra từ bên trong ống khói của tòa nhà. There won't be 40 minutes later. you release 4. Lúc bấy giờ cả hai người đàn ông không thể giải thích những giọng nói thì thầm kia là của ai. Họ mơ hồ đoán rằng rất có thể những tiếng thì thầm đó có liên quan đến vụ cháy trong quá khứ. Mặc dù tin như vậy, nhưng cả hai người họ không hề sợ. Ngược lại họ còn nói cười và tiếp tục công việc của mình, mặc cho những giọng nói kia vẫn đang đều đặn vang ra từ bên trong ống khói. There won't be 40 minutes later. Một phụ nữ người Tây Ban Nha có tên là Aisa đã có chia sẻ một cảnh phim ma quái lên trang cá nhân và cho biết lúc bấy giờ ngoài trời đang mưa, hai vợ chồng cô đang lái xe trên một con đường và khi đó phía trước cách xe cô tầm vài mét có một chiếc xe khác cũng đang di chuyển chậm rãi trong cơn mưa. Nhưng mà quái thay, bên trong chiếc xe đó lại có một thứ mà khi nhìn thấy, hai vợ chồng cô đã lạnh hết cả người. Aisa nói rằng cô không biết đó là gì, nhưng cô tin đó không phải người. Mặc dù có thể nhìn thấy rõ hai tay của nó đang quờ quạng bám vào kính xe, nhưng nếu là người thì không thể nào đôi mắt của họ lại có thể phát sáng một cách ma quái đến lạnh người như vậy. Chỉ vài tháng trôi qua, sau khi cảnh phim được Aisa chia sẻ, nó đã thu hút một lượng người xem khổng lồ. Một số người bình luận rằng nếu trong xe là một con người bằng xương bằng thịt thì khả năng cao người đó đã bị ma quỷ sở hữu, bởi đôi mắt ma quái kia đã cho thấy như vậy. Is that Jesus Christ? Please. Please, our Father God. Mom, es un hombre. Es un hombre. Yes, Mom. But it went behind the tree and I can't see it no more. Oh no, it's right there. Hello?
come home right now, babe. Vanessa, do you mind moving your car so I can